Trong tình cảm, rất nhiều người nghĩ rằng muốn giữ một người đàn ông thì phụ nữ phải thật xinh đẹp, phải quyến rũ, phải hoàn hảo, phải biết chiều chuộng hay luôn xuất hiện với hình ảnh tốt nhất. Nhưng thực tế, trái tim đàn ông đôi khi không rung động vì những điều quá lớn lao. Điều khiến họ nhớ lâu, rung động sâu và dành tình cảm chân thành nhất lại thường đến từ những khoảnh khắc rất nhỏ, rất đời thường. Có những thời điểm tưởng như bình thường, nhưng lại là lúc cảm xúc của người đàn ông trở nên mềm yếu nhất. Nếu người phụ nữ xuất hiện đúng lúc, thấu hiểu đúng lúc và ở cạnh đúng lúc, cô ấy sẽ bước vào trái tim người đàn ông một cách tự nhiên mà không cần cố gắng quá nhiều. Tình yêu không phải là cuộc đua xem ai đẹp hơn, giỏi hơn hay hoàn hảo hơn. Tình yêu là nghệ thuật của sự xuất hiện đúng thời điểm. Một người đến sai lúc, dù tốt đến mấy cũng trở thành người dưng. Một người đến đúng lúc, đôi khi chỉ cần một câu hỏi han cũng đủ khiến trái tim nhớ mãi không quên. Và có 3 thời điểm đặc biệt trong cuộc đời người đàn ông, nếu người phụ nữ hiểu được, nắm bắt được và chạm đúng cảm xúc ấy, người đàn ông không chỉ rung động mà còn dễ dành sự chân thành, sự trân trọng và mong muốn gắn bó lâu dài. Thời điểm đầu tiên, khi người đàn ông mệt mỏi và áp lực nhất, có một sự thật mà rất nhiều người không nhận ra, người đàn ông nhìn càng mạnh mẽ, càng ít nói, càng hay cười trước mặt người khác, đôi khi lại là người đang mang trong lòng nhiều áp lực nhất. Bởi từ khi trưởng thành, đàn ông dường như đã quen với việc phải gánh vác. Họ được dạy rằng phải mạnh mẽ, phải bản lĩnh, phải kiếm tiền, phải làm chỗ dựa, phải đứng vững ngay cả khi trong lòng đang bão tố. Họ có thể ngồi hàng giờ nghĩ về tiền bạc, về công việc, về tương lai, về gia đình, về những trách nhiệm đè nặng trên vai, nhưng lại chẳng biết chia sẻ với ai. Nhiều người nhìn đàn ông và nghĩ, anh ấy ổn mà. Nhưng thật ra có những ngày họ chỉ đang cố tỏ ra ổn. Có những nụ cười là để che đi sự mệt mỏi. Có những câu nói không sao đâu, thực chất là tôi đang rất áp lực. Có những đêm họ nằm nhìn lên trần nhà rất lâu, mắt vẫn mở, nhưng đầu óc thì nặng trĩu bởi hàng ngàn suy nghĩ không tên. Áp lực lớn nhất của đàn ông không phải lúc họ thất bại, mà là lúc họ cảm thấy bản thân không đủ khả năng bảo vệ những người mình yêu thương. Cảm giác ấy mới đáng sợ. Đó là khi nhìn ví tiền cạn dần mà chẳng biết tháng sau ra sao. Là khi công việc không thuận lợi nhưng vẫn phải cười nói bình thường. Là khi mệt đến kiệt sức nhưng không dám nghỉ vì phía sau còn gia đình, còn trách nhiệm. Đàn ông rất lạ. Khi đau họ ít nói. Khi buồn họ im lặng. Khi áp lực họ thường tự thu mình lại. Không phải vì họ không cần ai, mà vì họ sợ nếu mở lòng rồi cũng chẳng ai hiểu. Họ sợ bị xem là yếu đuối. Sợ bị đánh giá là không đủ bản lĩnh. Sợ rằng một khi ngã xuống sẽ không còn ai dựa vào nữa. Và chính vào những thời điểm ấy, trái tim người đàn ông lại mềm yếu hơn bao giờ hết. Đây là lúc họ không cần một người phụ nữ quá xinh đẹp, không cần một người quá giỏi ăn nói, cũng chẳng cần ai đó hứa hẹn những điều lớn lao. Điều họ cần đôi khi chỉ là một người đủ tinh tế để nhận ra hôm nay anh khác mọi ngày. Chỉ một câu, anh mệt lắm đúng không, cũng có thể khiến người đàn ông im lặng vài giây. Bởi giữa một thế giới luôn đòi hỏi họ phải mạnh mẽ, cuối cùng cũng có người hỏi xem họ có đang mệt không. Nghe rất đơn giản, nhưng đôi khi sự quan tâm đúng lúc lại chạm sâu hơn mọi lời yêu. Phụ nữ thường nghĩ đàn ông sẽ rung động bởi vẻ đẹp. Đúng, họ thích cái đẹp, nhưng thứ khiến đàn ông nhớ rất lâu lại là cảm giác được thấu hiểu. Vì người đẹp có thể gặp rất nhiều, nhưng người nhìn thấy sự mệt mỏi phía sau nụ cười của họ thì rất hiếm. Một người phụ nữ xuất hiện lúc đàn ông thành công, anh ấy sẽ vui. Nhưng một người phụ nữ ở cạnh lúc đàn ông áp lực, mệt mỏi và trông chênh nhất, anh ấy sẽ nhớ. Bởi khi đứng trên đỉnh cao, xung quanh người đàn ông lúc nào cũng đông người. Nhưng khi bước vào những ngày tăm tối nhất, họ mới nhìn rõ ai thật lòng ở lại. Đàn ông không nói ra, nhưng họ nhớ rất kỹ những điều nhỏ bé. Họ nhớ người từng thức khuya hỏi họ đã ngủ chưa. Họ nhớ người từng nhắn, đừng cố quá, nghỉ ngơi chút đi. Họ nhớ người nhận ra ánh mắt mệt mỏi của họ dù họ vẫn đang cười. Họ nhớ người đã ở cạnh mà không hỏi họ kiếm được bao nhiêu tiền, thành công đến đâu hay khi nào mới khá hơn. Bởi lúc ấy, điều khiến đàn ông xúc động không phải một người cùng hưởng niềm vui, mà là một người cùng chịu đựng những ngày giông bão. Và đó cũng là thời điểm người đàn ông dễ rung động nhất, không phải vì yếu lòng, mà vì khi con người mệt mỏi nhất, thứ họ khát khao không phải vật chất, không phải hào nhoáng, mà là cảm giác có một người thật sự hiểu mình. Có những người phụ nữ rất đẹp, nhưng chỉ đến khi đàn ông thành công. Cũng có những người phụ nữ bình thường thôi, nhưng họ xuất hiện lúc người đàn ông chẳng còn gì ngoài sự mệt mỏi. Và chớ trêu thay, người đàn ông thường dành tình cảm sâu nhất cho người đã ở cạnh mình trong những ngày như thế. Vì cuối cùng, điều giữ chân trái tim một người đàn ông không phải là người đến lúc anh ấy rực rỡ nhất, mà là người bước vào lúc cuộc đời anh ấy đang tối nhất và vẫn chọn ở lại. Thời điểm thứ hai,
Khi người đàn ông cảm thấy cô đơn giữa chính cuộc sống của mình, có một kiểu cô đơn rất lạ mà không phải ai cũng nhìn thấy. Đó là cảm giác ở giữa rất nhiều người nhưng vẫn thấy trống rỗng. Là mỗi ngày nói cười với hàng chục người, trả lời hàng trăm tin nhắn, gặp gỡ đủ kiểu quan hệ nhưng đến cuối ngày lại chẳng biết phải gọi cho ai khi lòng mình mệt mỏi. Và đó chính là kiểu cô đơn mà rất nhiều người đàn ông đang âm thầm trải qua. Người ta thường nghĩ phụ nữ sợ cô đơn hơn đàn ông. Nhưng thực tế, đàn ông cũng sợ. Chỉ là họ không nói ra. Họ không than thở, không đăng những dòng trạng thái buồn bã, không dễ dàng kể hết nỗi lòng với người khác. Họ chọn cách im lặng, chọn cách giấu mọi thứ sau vẻ ngoài bình thường. Nhưng bên trong, đôi khi lại là những khoảng trống rất lớn mà không ai biết đến. Có những người đàn ông đi làm cả ngày, cười nói cả ngày, bận rộn đến mức không có thời gian nghĩ ngợi. Nhưng đêm xuống, lúc bước vào căn phòng quen thuộc, đặt điện thoại xuống và đối diện với sự yên lặng, họ mới nhận ra xung quanh mình đông người thật đấy, nhưng chẳng có ai thuộc về mình. Có những người mở danh bạ hàng trăm số điện thoại, nhưng không biết nên gọi cho ai khi lòng nặng trĩu. Có những người ngoài xã hội là chỗ dựa cho rất nhiều người, nhưng khi chính họ mệt mỏi, lại chẳng biết dựa vào ai. Nỗi cô đơn của đàn ông đáng sợ ở chỗ nó không ồn ào. Nó không xuất hiện bằng nước mắt hay những lời kể lể. Nó đến rất nhẹ, nhẹ đến mức đôi khi chính người trong cuộc cũng không nhận ra. Đó là cảm giác ăn một bữa cơm một mình và thấy mọi thứ vô vị. Là cảm giác lái xe rất lâu chỉ vì không muốn về nhà quá sớm. Là cảm giác mở điện thoại lên, lướt qua hàng chục cuộc trò chuyện, nhưng chẳng tìm được ai khiến mình muốn nhắn một câu, hôm nay anh mệt quá. Có người từng nói, điều đáng sợ nhất không phải là ở một mình, mà là không tìm được ai hiểu mình. Và đàn ông trưởng thành càng lớn, càng đi qua nhiều va vấp, càng có nhiều mối quan hệ thì đôi khi lại càng cô đơn. Bởi họ bắt đầu hiểu rằng không phải ai ở cạnh cũng là người có thể đi cùng, không phải ai cười với mình cũng thật lòng, không phải ai hỏi han cũng là người quan tâm. Chính vào những khoảng thời gian ấy, trái tim người đàn ông lại trở nên dễ rung động hơn bao giờ hết. Không phải vì họ yếu đuối, mà vì con người khi cô đơn quá lâu sẽ luôn khao khát một sự xuất hiện đủ chân thành. Và điều kỳ lạ là thứ khiến họ rung động đôi khi chẳng phải điều gì lớn lao, không phải món quà đắt tiền, không phải những lời nói hoa mỹ, cũng không phải những màn thể hiện quá đặc biệt, mà đôi khi chỉ là một tin nhắn rất ngắn, anh ăn gì chưa? Một câu hỏi rất bình thường, hôm nay anh ổn không? Hay một lời nhắc nhỏ, đừng thức khuya quá, nhớ giữ sức khỏe. Nghe rất đơn giản, nhưng với một người đàn ông đã cô đơn quá lâu, những điều nhỏ ấy lại có sức nặng khủng khiếp. Vì giữa một thế giới mà ai cũng hỏi anh kiếm được bao nhiêu tiền, thành công tới đâu, đi xe gì, có nhà chưa, cuối cùng lại xuất hiện một người hỏi xem anh có mệt không. Cuối cùng cũng có người quan tâm đến cảm xúc của anh thay vì giá trị anh tạo ra. Đàn ông thường không nói ra, nhưng họ nhớ rất lâu cảm giác được ai đó quan tâm thật lòng. Họ nhớ người từng nhắc mình mặc thêm áo khi trời lạnh. Họ nhớ người từng thức khuya chờ mình về. Họ nhớ người nhận ra mình đang buồn dù mình nói không sao. Bởi trên đời này, thứ khiến con người rung động sâu nhất không phải được yêu bởi quá nhiều người, mà là được một người thật sự để tâm. Phụ nữ thường nghĩ phải xinh đẹp hơn, hấp dẫn hơn, nổi bật hơn mới khiến đàn ông say mê. Nhưng không, có những người phụ nữ rất đẹp chỉ khiến đàn ông thích. Còn người khiến đàn ông nhớ mãi, đôi khi chỉ là người khiến anh ấy cảm thấy không còn cô đơn nữa. Bởi đàn ông cũng như mọi người khác, sau tất cả những cố gắng, những va chạm và mệt mỏi với cuộc đời, điều họ mong nhất không phải một người hoàn hảo, mà là một người để khi trở về, họ không còn thấy lòng mình trống rỗng. Và nếu một người phụ nữ xuất hiện đúng lúc, người đàn ông cô đơn nhất, dịu dàng đúng lúc, quan tâm đúng lúc, bước vào đúng lúc, thì đôi khi cô ấy không chỉ bước vào cuộc đời anh ấy, mà còn bước thẳng vào nơi mềm yếu nhất trong trái tim, một người đàn ông vốn đã mạnh mẽ quá lâu. Thời điểm thứ ba, khi người đàn ông nhìn thấy sự chân thành, có một điều rất ít người hiểu về đàn ông, khi còn trẻ, họ dễ rung động bởi cảm xúc. Họ có thể say mê một ánh mắt đẹp, một nụ cười cuốn hút, một người phụ nữ khiến tim họ đập nhanh trong vài lần gặp gỡ. Khi ấy, thứ hấp dẫn họ có thể là sự mới mẻ, sự bí ẩn, cảm giác chinh phục hay những rung động mạnh mẽ đến bất ngờ. Nhưng khi trưởng thành sau những va vấp, những tổn thương, những lần đặt hết lòng tin rồi thất vọng, đàn ông bắt đầu thay đổi. Họ không còn tìm kiếm người khiến mình rung động nhất, họ bắt đầu tìm người khiến mình bình yên nhất. Bởi càng đi qua nhiều chuyện, đàn ông càng hiểu một điều, cảm xúc mạnh có thể đến rất nhanh, nhưng không phải thứ gì đến nhanh cũng ở lại lâu. Thứ giữ được một mối quan hệ bền vững chưa bao giờ là vẻ ngoài hay những lời nói ngọt ngào, mà là sự chân thành.
Đàn ông trưởng thành thường rất giỏi che giấu cảm xúc. Họ có thể cười nói bình thường sau tổn thương, có thể tỏ ra mạnh mẽ sau những lần thất bại, có thể bước tiếp sau những đổ vỡ tưởng chừng không vượt qua nổi. Nhưng điều đó không có nghĩa họ không sợ. Thật ra càng trưởng thành, đàn ông càng sợ đặt niềm tin nhầm người. Họ sợ cảm giác trao đi tất cả rồi nhận lại sự hời hợt. Sợ yêu quá nhiều nhưng cuối cùng lại chỉ là người thay thế. Sợ sự giả tạo, sợ những tình cảm nửa vời, sợ những lời nói đẹp nhưng lòng người thì không thật. Vì vậy, có một thời điểm người đàn ông rất dễ rung động. Đó là khi họ nhìn thấy sự chân thành ở một người phụ nữ. Sự chân thành đôi khi không nằm ở những điều quá lớn lao. Nó không phải những lời hứa hẹn kiểu em sẽ ở bên anh mãi mãi. Bởi ai cũng có thể nói những lời đẹp lúc cảm xúc đang cao. Chân thành nằm ở những điều rất nhỏ. Là cách một người phụ nữ quan tâm khi anh ấy mệt. Là sự lo lắng thật sự khi anh ấy gặp khó khăn. Là việc ở lại cả những ngày vui lẫn những ngày chẳng có gì trong tay. Có những người phụ nữ xuất hiện khi người đàn ông thành công. Họ yêu sự rực rỡ, yêu ánh hào quang, yêu những gì đẹp nhất của một người đàn ông. Nhưng cuộc đời rất dài, không ai mãi đứng trên đỉnh cao. Rồi sẽ có lúc công việc khó khăn, tài chính áp lực, cuộc sống chông chênh, tinh thần mệt mỏi. Và lúc ấy, người đàn ông mới nhìn rõ ai thật lòng ở cạnh mình. Bởi đàn ông không ngốc như nhiều người nghĩ. Họ có thể im lặng, nhưng họ quan sát rất kỹ. Họ nhớ ai chỉ xuất hiện lúc họ vui vẻ. Họ nhớ ai biến mất khi họ khó khăn. Và họ càng nhớ người đã ở lại khi họ chẳng còn gì nổi bật để khoe với cuộc đời. Có những người phụ nữ không quá xinh đẹp, không quá giỏi ăn nói, không phải kiểu khiến mọi ánh nhìn đều phải chú ý. Nhưng ở họ có một cảm giác rất khác. Đó là cảm giác an tâm, là cảm giác không phải đề phòng, là cảm giác được là chính mình. Đàn ông khi yêu thật lòng rất mệt với việc phải cố gắng trở thành một phiên bản hoàn hảo. Họ cũng có lúc yếu đuối, cũng có lúc thất bại, cũng có lúc muốn được dựa vào ai đó. Và người khiến họ muốn gắn bó lâu dài thường không phải người bắt họ phải mạnh mẽ mọi lúc, mà là người khiến họ cảm thấy dù mình không hoàn hảo vẫn được yêu thương. Có một sự thật rất sâu sắc, đàn ông có thể thích rất nhiều người trong đời, nhưng người khiến họ muốn dừng lại thường rất hiếm. Đó không phải người đẹp nhất, cũng không phải người hấp dẫn nhất, mà là người chân thành nhất. Bởi vẻ đẹp rồi cũng quen, cảm xúc mạnh rồi cũng nhạt dần, sự mới mẻ rồi cũng sẽ qua đi. Chỉ có sự chân thành là thứ càng ở lâu càng đáng giá. Và đôi khi, điều khiến người đàn ông yêu sâu không phải là một khoảnh khắc rung động dữ dội, mà là một ngày rất bình thường, khi họ chợt nhận ra, giữa thế giới đầy tính toán này, cuối cùng cũng có một người thật lòng với mình. Khoảnh khắc ấy mới là khoảnh khắc nguy hiểm nhất, bởi từ thích đến yêu có thể cần thời gian, nhưng từ cảm động đến khắc sâu vào tim, đôi khi chỉ cần một sự chân thành đúng lúc. Và nếu người phụ nữ chạm được vào điều đó, cô ấy không chỉ bước qua cuộc đời người đàn ông. Cô ấy sẽ trở thành người mà sau rất nhiều gặp gỡ, rất nhiều lựa chọn, rất nhiều năm tháng trôi qua, anh ấy vẫn muốn giữ lại bên mình. Vậy mới nói, phụ nữ thật sự khiến đàn ông say mê chưa chắc là người đẹp nhất, nổi bật nhất hay hoàn hảo nhất. Người khiến đàn ông rung động sâu thường là người xuất hiện đúng lúc trong những khoảng thời gian đặc biệt nhất của cuộc đời họ. Lúc họ mệt mỏi nhất, lúc họ cô đơn nhất và lúc họ nhìn thấy một tấm lòng chân thành giữa quá nhiều điều hời hợt. Bởi đàn ông cũng là con người. Sau vẻ ngoài mạnh mẽ, sau những câu nói cứng rắn, sau hình ảnh của một người luôn phải gánh vác, vẫn là một trái tim biết tổn thương, biết mệt mỏi và luôn khao khát được thấu hiểu. Có thể họ không nói ra, nhưng họ luôn nhớ rất lâu người đã ở cạnh mình trong những ngày giông bão nhất. Cuộc đời này, gặp một người làm mình rung động không khó, nhưng gặp một người đến đúng lúc, hiểu đúng điều mình cần và thật lòng ở lại mới là điều đáng quý. Và đôi khi, tình yêu không phải là giữ một người bằng mọi cách, mà là khiến họ tự nguyện ở lại vì cảm giác bình yên khi ở cạnh bạn. Nếu bạn đang xem đến đây, hãy thử dành vài giây để suy nghĩ, theo bạn, điều gì khiến một người đàn ông nhớ một người phụ nữ lâu nhất, nhan sắc, cảm xúc hay sự chân thành? Hãy để lại ý kiến ở phần bình luận, vì biết đâu câu chuyện của bạn sẽ chạm đến rất nhiều người khác. Và nếu bạn thấy video này ý nghĩa, đừng quên nhấn thích, đăng ký kênh và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những câu chuyện sâu sắc về tình yêu, hôn nhân và tâm lý đàn ông, phụ nữ trong những video tiếp theo. Biết đâu, một chia sẻ hôm nay sẽ giúp ai đó hiểu nhau hơn và giữ được một người thật sự quan trọng trong cuộc đời mình.